Chào mừng quý vị và các bạn, chúng ta đang cùng nhau đến với chương trình Giải Mã Tình Yêu. Các cô gái thân mến, các cô gái trong những tuần qua, các bạn đã có tìm được sự đồng cảm nào trong các câu chuyện của cô gái xinh đẹp ở trên đây? Hay là các chàng trai, các bạn đã có được những cái sự đồng cảm nào với hai chàng trai ở bên đây? Thì hãy comment trên fanpage của chúng tôi và hãy nói với chúng tôi biết rằng cái chủ đề nào về tình yêu mà các bạn muốn nói các bạn nha. Còn ngay bây giờ, chúng ta hãy cùng nhau chào đón chính cô gái vô cùng xinh đẹp của chúng ta. Bên cạnh đây là hai chàng trai rất là quen thuộc, Ngọc Trai và Bi-Max. Hello mấy bạn. Và ngày hôm nay sẽ là sự xuất hiện của một anh chàng có thể nói là rất là cao, rất là nam tính, mà đã là một diễn viên trong một cái MV gây sốt trong thời gian vừa qua. Đó chính là Nico. Hãy dòng ngàn vỗ tay cho Nico ạ. Đẹp trai quá. Trời ơi, Mến ơi. mình rót ra xa đi. Rồi. Xảo quá. Anh cũng phải ngon nói. Nico đã xem chương trình này và cảm thấy rằng mình đã tự tin và sẵn sàng để đến với những tình huống, những câu hỏi cũng như những cái câu chuyện của các cô gái hay chưa? Thì phụ nữ mà lúc nào cũng có rất là nhiều chuyện để mà nói, cho nên là đến đây để lắng nghe. Không chỉ lắng nghe đâu, chúng ta sẽ cùng nhau bàn luận mà đôi khi đó còn là phản biện nữa. Cùng nhau giải mã xem rằng liệu cái tình huống đó, cái câu chuyện đó là đúng hay là sai. Anh Bảo ơi, đưa cho ai giải mã chứ đưa cho anh Nico thì chắc không được rồi. Tại vì anh bị dính bùa yêu của chị Phương rồi, sao mà giải mã được. Đôi khi cái đó cũng là một cái vấn đề mà có thể bàn luận được luôn á. Có những người không cần xài bùa hết trơn mà cứ dính hoài năm này qua năm khác. Ngày hôm nay chủ đề của chúng ta đó chính là những lời nói của người yêu cũ mà khiến cho chúng ta nhớ mãi. Yêu nhau, nói với nhau rất nhiều, nhưng liệu rằng những câu nói nào sẽ làm chúng ta nhớ? Nó là những câu nói xúc động hay là những câu nói gây tổn thương? Hãy cùng xem nha. Câu chuyện đầu tiên. Thiệt tình em như là con gái anh vậy đó. Wow. Ai là người có một cái mối tình là gọi là sugar daddy đâu à? Em đoán cho, em tưởng là em Mai Bích Trâm phải không ta? Phải câu chuyện của em không? Dạ. Trời Quá xuất sắc. Dạ, câu chuyện đó là của em hả? Và bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau đến với câu chuyện bên ly cà phê thưa quý vị. Dạ. Dạ, kính thưa các anh cũng như là kính thưa các chị, thì em xin được phép kể câu chuyện này của mình. Là câu chuyện này là hồi nhỏ, thì cũng hồi nhỏ lúc đi học á, là cấp 2, cấp 3 gì đó. Hôm đó là em với bạn á, là có bạn thì lớn hơn, bạn thì học đại học rồi. Xong rồi em với bạn thì có hẹn là đi vô khu du lịch sinh thái để câu cá, vô câu cá. Câu hoài, nghĩ như sao vậy? Em cho nó ăn quá trời, em thay mồi liên tục luôn. Nhưng mà 2-3 tiếng đồng hồ nó vẫn không ăn là không ăn. Cái câu cá liên quan tới người yêu vậy. Nhưng mà từ từ đã, xong rồi em đói bụng quá. Thì bạn em mới nói là thôi nghỉ đi khỏi câu nữa, tại vì câu hoài không có được. Ta hai biết không, hai đứa không ai biết câu hết. Xong rồi mới kêu cá ra ăn. Thì ở đó người ta có bán cá sẵn á, người ta chiên sẵn, người ta làm sẵn ra luôn cho mình. Thì em còn nhớ cái món đó là món cá gì mà chiên sủa xong rồi cuốn bánh tráng. Thì hồi đó em không biết. Cái ta tượng ở Thác Lát. Đúng rồi. Trời ơi, cái con cá anh Tảo nói đó. Nhưng mà con cá tượng. Đúng rồi, dạ, con cá đó chiên xù á, nhưng mà em không có biết. Thì lúc mà mới mang ra hồi đó em ngốc nghếch, em dại khờ lắm. Thì con cá ra cái em nói ủa sao tự nhiên mình không có kêu con cá khác, tự nhiên kêu cá điêu hồng chiên xù làm gì, cá đó để nấu canh thôi. Má em mới nghe là chỉ nấu canh thôi, tự nhiên đem vô đây mình chiên xù, em thấy ăn chắc không ngon đâu. Cái xong rồi anh bạn em mới kiểu không phải đâu, không phải, cái này là cá tai tượng chiên xù là đặc sản ở đây, không phải là cá điêu hồng đâu em. Chưa Mọi người chờ em một chút thôi, sắp rồi. Xong rồi nguyên kế bên là nguyên dĩa rau luôn. Mà rau hồi đó là rau gì á, từ cá đến rau. không phải tại mấy cái vô cái lý do tại sao mà bồ của em nói em như con gái của nó đi. Đây nè, coi như là đồ ăn có sẵn xong rồi em tính ăn hay em tính làm đồ ăn cho bồ em, nhưng mà cuối cùng là bồ em làm hết cho em đúng không? Gắp cho em cá rồi cuốn rau cho em, cuốn bánh tráng cho em, chấm nước mắm múc miệng ăn luôn đúng không? có, tại vì cái dĩa rau là Nó khác Bảo, yên lặng cho em nó kể. Rồi tới cái rau rồi đó. Rồi Rau mọi người cho Đầy sốc đủ. rồi, tại vì em kể thật tình là mấy cái chi tiết này có liên quan đến câu chuyện rồi. Về dây nước mắm nè. Dạ kính thưa các anh chị cũng như là mọi người, thì lúc đó cái dĩa rau đó thì em nói ủa anh ơi sao tự nhiên mấy cái rau này là mấy cái rau em thấy giống như rau nấu canh chua này kia, mà tự nhiên mình ăn sống rồi mình ăn sao kỳ vậy. Cái
anh bạn em mới nói là không có, cái này là rau rừng. Rau rừng thì thường thì người ta hay ăn cuốn bánh tráng này kia, tại em không có ăn nên em không có quen. Bạn em mới nói là ủa sao em hỏi hoài vậy, mà sao anh cứ phải giải đáp những cái câu mà khủng long xanh rồi. Anh cứ kiểu là có cảm giác là anh suốt ngày phải đi theo để giải đáp cho em những cái điều mà anh không tưởng. Anh cứ cảm giác là em giống như là con gái anh vậy á, hơn là bạn gái. Cái gì em cũng biết, cái gì em cũng hỏi. Em bớt hỏi được không? Ví dụ là mình lâu lâu mình hỏi thì ok anh sẽ giải đáp, nhưng mà em cứ hỏi hoài thì đôi khi anh thắc mắc là sao em cứ hỏi hoài á. Câu hỏi của em cụ thể là cái gì? Tại vì hồi đó thì em chưa có học nấu ăn nên là em không có rành về những cái mà kinh nghiệm sống hay là những cái này kia, nên là em thường thắc mắc. Mà em cảm giác là lúc em lại nói trong bụng. Từ bé em đã được học cách nói trong bụng, thì em nói trong bụng em nói là ủa không biết thì hỏi chứ có gì đâu, mà không biết thì mình không biết thì mình hỏi để biết thì cũng đâu có gì đâu mà sai. Trong câu chuyện của em mọi người hiểu rồi. Dạ. Em hỏi nhiều quá, bạn trai em thốt ra một câu là thiệt tình là em như con gái anh vậy đó. Dạ. Nhưng mà anh muốn hỏi là tại sao câu đó nó làm em ấn tượng? Thì tại vì em đâu phải con gái anh đâu. Có lý, hợp lý. Nói gì đâu, tôi im luôn nè. Là con gái người ta đâu, đúng không? Mà em thấy những cái, tại vì á em nghĩ hợp vậy lý thì nè, cho nó qua được. tại vì em ví dụ người ta con gái người ta hỏi ít không sao, nhưng mà em kiểu cứ hỏi hoài, rồi những cái lúc mà đi coi phim cũng hỏi nữa. Không, anh đang bấm tua đó em, thấy không? Anh đang bấm tua á. Dạ, nên là ý em là hay hỏi những cái vặt vãnh trong đời sống thì làm cho Nói chung là nhưng mà em khi mà em nghe câu hỏi này có bị tổn thương không? Câu nói này có bị tổn thương hay là buồn hay là như thế nào không? tại vì với một cái tâm thế là anh kia bình thường, không phải là cáu gắt gỏng, nên là em thì em cảm giác là em hơi bị đơ 1-2 giây thôi, nhưng mà em cũng hiểu thì em cũng bớt hỏi lại, nhưng mà bớt ít thôi. Ví dụ bình thường hỏi 10 câu thì bớt 2-3 câu, nhưng mà vẫn hỏi. Câu chuyện thứ hai của ngày hôm nay: ai cũng có việc bận, không sao cả, miễn em tới là được. Là sao? Chưa hiểu lắm. Nghe cũng hơi khó hiểu. Câu chuyện của Nhã, thường thì công việc của tụi mình đi quay á, thì giờ giấc nó sẽ không có được đúng như mình mong đợi lắm. Có những hôm nó đúng thì là ok, nhưng cũng có những hôm nó bị trễ giờ. Thì hôm đó thì Nhã nghĩ là Nhã sẽ về đúng giờ, thế là Nhã hẹn bạn đó. Thì bạn đó làm công việc văn phòng, cho nên là xong á, thì bạn đó sẽ xuống đợi Nhã như đúng giờ hẹn, là đợi ở dưới chân công ty. Thì ở công ty nó có một cái công viên nhỏ, thì bạn hẹn nhau ở ngay đó. Thì không ngờ là hôm đó Nhã đi quay về bị trễ tiến độ gần 2 tiếng. Thế là Nhã về nhà thì thay đồ lật đật chạy qua đó thì nó đã trễ gần 2 tiếng rồi. Thì Nhã nghĩ là hồi đó tụi Nhã chưa phải là yêu nhau, chỉ là mới crush nhau thôi. Thế là mình nghĩ là trời, chắc là trễ gần 2 tiếng chắc nó đi về rồi, hoặc là chắc là bực mình lắm. Nhưng mà cái xong lúc đó Nhã mới nghĩ là nếu mà còn ngồi đó thì Nhã sẽ nghĩ ra một cái trò gì đó để Nhã xoa dịu người ta ngay lập tức. Thế là Nhã cầm một cái máy điện thoại, Nhã lén Nhã núp trong lùm, Nhã đi ra để Nhã tìm cách Nhã quay lại coi thử cái thái độ của người ta sẽ như thế nào với mình. Thì cái lúc đó Nhã đang cầm điện thoại, cái Nhã đi quay tới, cái Nhã nói hello xin chào, cái tự nhiên bạn đó đang ngồi chơi game cắm cúi. Thế là bạn đấy ngẩng mặt lên thì thấy Nhã, thế là bạn đó chạy tới ôm Nhã, ôm chặt cứng luôn đó. Trời, em tới rồi. Cái xong á, ủa em tới trễ đó, anh có biết là em tới trễ gần 2 tiếng không? Anh nói không sao hết, ai cũng có việc bận hết, miễn Nhã tới là vui rồi. Lúc đó là yêu nhau chưa? Hay là đang cua nhau? Crush thôi. Đang cua đúng không? Đang cua. Thấy chưa? Crush Chỉ có thôi. cua nhau mới ngồi chờ nhau kiểu đó thôi. Sao hôm đó là Nhã chết dạnh luôn. Chứ sau này mà yêu rồi thôi đi về luôn. Nhưng mà sau này khi mà yêu rồi á, là Nhã có bao giờ tới trễ 2 tiếng thử một lần nào nữa chưa? Cũng có, thường xuyên. Ta có nói vậy nữa không? Không, tại vì Nhã biết là bạn sẽ thông cảm rồi, cho nên bình thường bạn vẫn giữ ở trạng thái là vẫn ngồi đợi Nhã. Thế bây giờ đã chia tay chưa? Bây giờ vẫn đợi. Cũng tội. Thế bây giờ đã chia tay chưa? Người ta nói vẫn đợi mà. Tự nhiên cái thú là chia tay hoài. Rồi những câu nói nào là các bạn thường là sẽ dễ cảm giác là rung động? Phải nó tùy hoàn cảnh diễn ra nữa thì người ta mới cảm thấy câu nói đó nó làm mình nhớ hay không. Ý là lời nói đôi lúc nó không quan trọng bằng cái thái độ á, cũng là một câu đó, nhưng mà có người nói nghe rất dễ thương, nhưng có nhiều người nói nghe giả lắm. Cái hoàn cảnh xảy ra nữa nó mới là mình có chấp nhận được cái câu đó hay không. Đó là một cái câu chuyện rất là dễ thương đúng không? Dạ. Câu chuyện rất là dễ thương. Không hay thật sự. Đến với câu chuyện thứ 3: em không cần phải làm gì hết, cũng không cần cố gắng xinh đẹp, hãy tỏa sáng theo cách của em. Câu nói này phải là trong một cái thời điểm lãng mạn mà trong lúc gây lộn. Tại vì đây là mối tình đầu của Phương, cho nên là nó một lúc đó là cái gì Phương nghĩ hoặc là cái gì Phương không thích đó là Phương nói liền, hoặc là Phương sẽ tỏ thái độ, chứ không phải là như bây giờ. Khổ một cái là không hiểu tại sao mà Phương quen bạn trai thì bạn nào cũng rất là đào hoa, và bạn nào cũng rất là cao kiểu như vậy á. Và thì cái bạn trai đầu của Phương thì vừa là người mẫu, vừa là diễn viên,
Rồi xong rồi suốt ngày đi diễn thời trang chung với các cô chân dài. Mình rất là khó chịu, mặc dù là biết là người này tốt cũng tin, nhưng mà cái kiểu mà mình cứ hậm hực dạng như vậy á. Thì đến một cái lúc mà cứ cái kiểu mà mặt Phương cứ hầm cái nói trời bây giờ em muốn cái gì hay em nói gì em nói ra. Thì nó là thiệt sự luôn là em không hiểu là tại sao anh quen với em, tại vì người đẹp quá trời kiểu như vậy, em không đẹp không gì hết. Thì bạn ấy có nói là lúc mà anh bước vào lớp á là không hiểu tại sao là anh nhìn thấy em liền, là bởi vì em rất là sáng, cho nên là em không cần phải làm gì hết và em cũng không cần phải cố gắng xinh đẹp. Câu chính xác là em chỉ cần là một cô bé bình thường và tỏa sáng theo cách của em thôi. Trong lớp Thanh Điền học chuyên văn hả chị? Không. Hay sao mà sao thấy nó hay quá vậy? Mà hồi nãy Hồ Bích Trâm nói bên đây có 3 chàng trai là có một bụng chiều, thì 3 chàng trai bên đây phải gọi người yêu đầu của Mai Phương là anh hai, hiểu không? Người bạn này cũng bây giờ vẫn còn có những cái sự gọi là động viên Phương rất là nhiều trong cuộc sống, cho nên là dường như là Phương rất là tin vào những cái gì mà bạn này nói. Đây là một trong những câu nói mà Tri kỷ. Em nghĩ người này là tri kỷ của chị. Hay đấy. Cái chàng trai thường là hay nói những câu nói ngọt ngào nào với lại người yêu của mình? Em chia sẻ thẳng luôn là em cũng chia tay người yêu mới được 1 năm gần đây. Phải nói là cái người mà em rất là yêu, người ta không phải là làm ở trong giới nghệ thuật, và người ta cũng không phải là cao giáo hay là đẹp đẽ gì cả. Nhìn căn bản là có duyên thôi. Cho nên là em chia sẻ là khi mà người đàn ông người ta nói thế với mình ý, thì hãy tự tin đó là sự thật. Tại vì tự nhiên đâu mắc mớ gì một người mẫu kiểu cao giáo cái đi quen một cái người mà kiểu không tự tin về bản thân ấy, kiểu như thế. Trong khi người ta suốt ngày người ta gặp mà người cao giáo, người đẹp đẽ này nọ kia rất là nhiều, nhưng mà người ta lại vẫn quay trở lại về với mình, người ta vẫn kiểu yêu mình hơn tất cả những cô gái khác. Thật ra Bảo nghĩ vậy nè, không biết cái này có phải là điểm chung của đàn ông hay không, nhưng thường đàn ông nào mà kiểu nhìn thì có vẻ đào hoa, trải qua rất là nhiều chuyện của tình trường á, thì lại không có bao giờ nói những câu như thế hết trơn á. Biết vì Max có bao giờ nói những câu lãng mạn không? Có làm lãng mạn, tại vì nó không có nói, em chỉ làm thôi à. Thì nhiều khi nói nó không biết. Làm thôi, làm như thế nào? Thì có nhiều cái hành động mình làm lãng mạn đó, mình chuẩn bị quà cáp, mình chuẩn bị này nọ, nói chung là có sự chuẩn bị cho người ta, rồi xong mình đưa cho người ta. Đây là một câu nói mà thể hiện độ tự tin rất lớn của người đàn ông. Đó chính là em sẽ không tìm được ai thương em hơn anh đâu. Ai cũng nói luôn câu này, là người yêu cũ hoặc nào là cũng em từng sẽ không nói tìm hết. được người ai tốt hơn anh đâu. Đúng rồi. Trời ơi. dạ câu này là câu nói của người yêu cũ của Isa. Nhưng mà trường hợp á mà nói bạn đó nói câu này á là lúc đó là hai đứa cũng đã quen nhau 3 năm rồi, xong rồi đây là cái khoảng mà cãi nhau kinh khủng nhất, cãi nhau rồi thích đập phá đồ đạc cũng có luôn, và làm mọi thứ nói những lời tổn thương với nhau ghê gớm lắm kìa. Thì lúc đó bạn đó kiểu như là cũng chịu đựng hết nổi rồi. Xong bạn đó là con trai, nhưng mà cái lúc đó bạn nó rớt nước mắt. Nó quay sang mà nó nói rằng là nói giọng rất nhẹ nhàng: My cứ em làm tên là My, My cứ đi tìm những người khác đi, quen những người khác đi, rồi sẽ thấy là không có ai bằng bạn đó đâu. Không ai thương em. Không ai thương câu chuyện này là sẽ có nhiều vấn đề để nói nè, bởi vì tôi tin là các bạn nữ cũng ít nhất một lần được nghe câu này trong đời, đúng không? Đó, Nghe hoài luôn á. nghe hoài luôn hả? Có rất là nhiều người nói với em nhiều câu lãng mạn như nãy giờ mọi người kể lắm, rất nhiều cái em có thể nhớ, nhưng mà đây là cái câu mà nó làm mình cảm thấy là dằn vặt suốt chia tay 3 năm nay rồi. Dằn vặt suốt 3 năm nay là bởi vì đúng nghĩa là em vẫn chưa tìm được ai mà lo lắng thương cho em bằng bạn đó. Thật ra cái câu này em cũng đã từng nghe. Câu này là trong những cái lần mà gọi là cãi vã và chia tay, thì người này có nói là tôi thách em đi ra ngoài tìm ai khác mà tốt hơn tôi, hoặc là yêu em hơn tôi, kiểu vậy. Kiểu người đó nói một cái tự tin là không ai yêu em bằng những người đó. Nhưng mà ngày hôm nay em xin chia sẻ là sau người đó, người thứ hai thương em hơn người đó, và hiện tại người thứ ba còn thương em hơn. Cái này là tùy từng người, tùy hoàn cảnh nữa. Đúng rồi. Nhưng mà ban đầu thì mọi người nghe câu này mọi người sẽ nghĩ rằng là đó một cái lời mà kiểu mà rất lưỡi đầu môi, không, kiểu mà nói cho có vậy thôi. Nhưng mà đối với em thì đây là cái trường hợp mà em thấy là bạn đã nói thật sự là cái nỗi lòng bạn đó, và lúc đó là bạn đó nói là bạn đó đang khóc. Đúng rồi, tại vì cái hoàn cảnh của chị, cái hoàn cảnh chị Misa là đang giận nhau và đang khóc, đang cao trào, thì người ta bộc lộ cái tình cảm đó ra. Em nghĩ là mỗi người mỗi khác. Đạo diễn Triệu Viu có bao giờ để cho nam chính của mình nói ra cái câu này trong bộ phim của mình chưa?
Thường thường thì là em sẽ không có ghi mấy câu này trong phim em. Tại vì thường thường nam chính của phim em thì nó sẽ không thuộc cái dạng mà show off ra quá nhiều cái kiểu tình cảm á. Thể loại mà nam chính của em viết là nó phải hơi lạnh lùng xíu, kiểu dạng vậy, nhưng mà làm hành động nhiều hơn. Nhưng mà câu này em cũng từng nghe một người, không biết là người có bao nhiêu, nhưng mà em nhớ có một người đi qua là đời em cũng đã nói em câu này rồi. Nhưng mà nó còn đáng sợ hơn vậy nữa. Ghê vậy? Đúng rồi, lúc đó là em học năm nhất hay năm 2 gì đó, thì người đó đã đi làm trong nghề rồi. Và có một lần nói với em là đại loại là nếu mà em ra trường thì nếu mà được thì hãy đi làm với người đó. Tại vì người đó sẽ che chở bảo vệ em, không ai bằng được anh, kiểu dạng vậy. Nhưng mà tất nhiên em không tin rồi. Tại vì em là một người rất là độc lập, em không có tin vào những cái câu nói đó. Tại vì con trai mà nếu như mà muốn mà được lòng em thì càng lạnh lùng với em càng tốt. Đừng có xuồng xả với em quá, em không thích. Theo các bạn nữ nghĩ tại sao các cánh mày râu lại hay nói những cái câu nói như vậy? Với Chi thôi nha, câu chuyện của Chi thôi thì Chi cũng đã từng nghe câu này rồi. Nhưng mà câu chuyện của Chi thì cái người bạn đó giống người bạn của Misa. Tức là cả hai cái mối quan hệ lúc đó đang bị khủng hoảng lắm rồi. Tức là bản thân người ta còn thương mình, nhưng người ta cảm giác là người ta không hướng mình được theo cái hướng người ta mong muốn. Người ta cảm thấy mệt mỏi, người ta cảm thấy bất lực, nên người ta trước khi người ta đi á, người ta thả nhẹ câu như vậy. Tức là thay vì cố gắng tiếp thì người ta lại nói như vậy và sẵn sàng để cho mình. Bạn đã nói luôn là cứ việc đi tiếp, quen tiếp đi, để rồi cuối cùng nhìn lại thì sẽ thấy được là người đó là người tốt nhất. Ý là hối hận Chi á, làm theo cho Chi em thì hối hận. đây là một cái sự lựa chọn không nên có nếu mà mình còn thương đến người đó. Câu đó để bởi vì với câu chuyện của Chi nha, thì sau khi cái anh đó anh nói như vậy á, thì đúng là Chi đi tiếp thật. Và khi mà Chi đi tiếp á, thì Chi gặp một người khác và Chi đã không còn yêu anh đó nữa. Thì sau này khi anh đó cứ kiểu nghe ngóng coi là 6 tháng 1 năm rồi thì Chi sẽ nhận ra được cái điều đó chưa. Thì thay vì Chi nhận ra được điều gì thì Chi đã yêu người khác mất rồi. Nên là thành ra đây là một cái Chi nghĩ rằng trong tình cảm khi còn yêu hãy cứ cố gắng, chứ đừng nghĩ là kiểu giống như là mình nghĩ là người ta đi tiếp người ta sẽ không gặp được ai tốt như mình thì người ta sẽ thương mình hơn hay là thương mình lại á, thì cái điều đó nó cũng rất là may rủi. Thực ra khi mà nói cái câu đó thường nó sẽ rơi vào hai trường hợp. Một là bởi vì người ta cảm thấy người ta bất lực rồi, tại vì người kia đã muốn đi rồi mà người ta chỉ muốn nói một cái điều rằng là em cứ đi nhưng mà sẽ không có ai tốt hơn anh đâu, là trường hợp thứ nhất, là vì cái tình cảm thực sự. Trường hợp thứ hai giống như của Linh là vì cái tôi quá lớn. Thế thì bên cái cánh mày râu, cái con mày râu nghĩ như thế nào ạ? Thanh niên kia nhìn trời nữa rồi. Tại sao vậy bị mát? Dạ, điều gì ạ? Em có bao giờ nói với em câu nói đó không? Dạ, người yêu cũ của em thì chưa nói với em câu đó. 3 người vẫn chưa nghe được người nào nói câu đó cả. Ê, cuộc đời này chán quá ha. Cuộc đời em nó có hơi cảm giác giống như bi mát không có một chút trọng lượng gì quan trọng với người ta chứ. Thì cũng là cái bạn vừa rồi mình mới chia tay thì cũng là duy nhất cái bạn đấy nói với mình câu là sẽ không còn ai kiểu thương anh được như là em thương anh đâu. Bạn ấy có nói câu là em yêu anh nhưng không phải là vì cái vẻ bề ngoài của anh, mà cũng không phải là vì vật chất, mà cũng không phải là vì cái nghề anh đang làm. Thật sự là bạn ấy rất là ghét cái nghề mà em đang làm, tại vì hay tiếp xúc với những cô gái rất là kiểu xinh đẹp hơn bạn đấy rất là nhiều. Nhưng mà tự nhiên cái bạn ấy nói theo cái câu đấy xong rồi làm mình kiểu mềm lòng ấy. Xong lúc đó là chả biết làm gì, chỉ biết ôm vào lòng. Anh đừng ta nói câu này rồi chứ bộ. Thiệt là anh có tìm tới cả cuộc đời này sẽ không bao giờ kiếm được một người nào mà là yêu anh nhiều hơn em đâu. 3 ngày sau có bạn trai mới. Là sao? Vậy thì cuối cùng là cái điều bạn nói là đang chứng thực lại là cái điều là tôi bỏ bạn là tôi tiếc, hay là bạn đang cố gắng làm cho tôi tức bởi vì là tôi bỏ bạn? Là sao tôi không hiểu, cho nên là từ đó trở đi là tôi không có nghe lời con gái nữa. Nhưng mà thật ra đó, như câu nói này là câu nói luôn luôn nằm ở hai khía cạnh. Chúng ta phải coi rằng là thật sự là khi người ta thốt ra câu này là người ta thật sự là còn yêu mình hay không, hay là chỉ là nói để mà cho bỏ tức bỏ ghét thôi. Câu chuyện tiếp theo: đừng ăn bám ba mẹ nữa, hãy ra đời kiếm tiền đi. Wow. Đây là câu nói em khá là ấn tượng, bởi vì nhờ cái câu nói này mà em đã rất là cố gắng và phấn đấu trong suốt những năm vừa qua. Là câu nói này em được nhận từ khi em còn đi học. Thì cái vấn đề là em và bạn trai có 2 hoàn cảnh khác nhau. Em thì được gia đình cũng có điều kiện, cho nên là
ba mẹ chỉ muốn em tập trung vào việc học thôi, không muốn em đi làm thêm. Mà ngày xưa khi mà em học trường sân khấu thì em phải học 1 ngày 2 buổi, và có những cái ngày thi á thì phải ở lại tập bài đêm nữa. Tức là khi mà học trường sân khấu thì giờ giấc nó sẽ không có lịch cố định giống như là một số nơi khác, mà đôi khi nó còn phải lịch đi diễn, lịch này nọ, cho nên là em không có chủ động được cái thời gian của mình. Mặc dù cái khoảng thời gian đó em cũng rất là muốn được ra đời để mà đi làm thêm, mục đích là để mình lăn trải với đời thôi, nhưng mà không có thời gian cố định. Tất cả các công việc đều bắt buộc mình phải đăng ký một cái thời gian cố định hết, thì em không có được cái đó. Cho nên là em cũng có nói với ba mẹ, thì ba mẹ cũng ngăn cản, nói là giờ ba mẹ không muốn. Cái điều ba mẹ muốn là con lên thành phố là để con học đại học, chứ không phải là để con đi làm, nên ba mẹ không muốn. Còn về phía bạn em thì bạn em cũng học đại học và gia đình thì khó khăn, cho nên là bạn ấy đã lâm vào cảnh là không có tiền để học phí và phải bỏ học để đi làm để mà nuôi sống bản thân mình. Thì khi mà em nhìn thấy hoàn cảnh của bạn vậy em rất là thương, thật sự là em rất là thương bạn ấy luôn, và em sẵn sàng là bớt một ít tiền ăn của mình lại để mình san sẻ được với bạn ấy. Cái khoảng thời gian đó em nhớ là hai tụi em có khi mà hai đứa đói mà trong túi không còn một đồng nào, chỉ đủ mua ổ mì không thôi đó, thì hai đứa em vẫn mua chia đôi ra ăn. Cái nghề nghiệp chưa ổn định á thì sẽ rất là kiểu như bị tủi thân. Và em có một bạn bên em là đã từng quen bạn gái nhưng mà phải chia tay, là tại vì cái cô bé đó, cô bé rất là giàu có, mỗi lần đi ăn là cô bé đó bao, mỗi lần đi ăn cô bé đó bao. Cô bé đó không có quan tâm là không có kiểu như anh trả hay là em trả, tự trả luôn. Thì đâm ra nhiều lần vậy cậu này cậu cảm thấy tự ái, một ngày đó tự chia tay luôn và nói là muốn tập trung cho sự nghiệp. Thì em nghĩ là nó có một cái tự ái của cái người đàn ông. Thường khi đàn ông mà đã buông ra câu này á thì thật sự là họ bị tự ti. Đúng rồi, bị tự ti á. Rõ ràng. Tại vì mỗi người sẽ có cái hoàn cảnh khác nhau. Đối với nhà cô gái đó có thể ra mua một đôi giày 2-3 triệu. Nó cũng giống như đi ăn một bữa sushi vậy đó. Nó không có cái gì mà gọi là khó khăn vất vả hết. Đối với họ là cái chuyện đó là họ đã quen từ bé rồi, cho nên là mình cũng không trách họ được. Nhưng mà đối với bạn trai đó, cái chuyện mà là bỏ ra 500.000 để mà dẫn bạn gái mình đi ăn thì nó cũng là một cái nỗ lực rất lớn của bạn trai. Nếu như mà lâm vào chuyện khó khăn. Nhưng mà có những người cô gái thì tại vì tuổi trẻ, đa phần cái này là bị là tại vì còn trẻ và chưa kinh nghiệm trong tình yêu, cho nên chính vì điều đó mà họ cảm thấy rằng là họ cứ ủa sao anh cứ bị khó chịu hoài vậy, cái chuyện đó thấy bình thường mà. Thì vô hình chung thì cái chuyện đó làm tổn thương người đàn ông đó nhiều hơn, và cuối cùng là nó đi đến cái chuyện là đứt gánh giữa đường như thế, và đàn ông phải buông ra những cái lời như thế. Thì anh nghĩ là anh không biết bạn trai của em như thế nào, nhưng anh nghĩ là nó cũng sẽ rơi vào một trong cái trường hợp mà nó tương tự như vậy. Tại vì đàn ông mà ai mà không muốn chăm lo cho bạn gái mình, và đặc biệt là bạn gái mình ngày xưa mà có người yêu mà giàu nữa, coi thử coi, tự nhiên trước mình mà quen một người đó giàu đơn toàn, đi xe hơi rồi nọ, xong mua đồ hiệu, xong tự nhiên giờ quen mình đi xe đạp, tự ti cực kỳ luôn. Nếu mà là con gái thì mình phải khéo léo, mình phải biết cách để mà mình làm cách nào để cho đàn ông của mình không có bị tổn thương, và giúp cho người đàn ông của mình tự tin hơn đó. Câu chuyện tiếp theo, muốn chết thì về nhà mà chết, đừng chết ở nhà để mà ám anh. Cái gì? Nghe đau lòng quá vậy. Câu chuyện này của em mà nó có thật luôn. Có nhiều cái câu nói nó làm tổn thương nữa, nhưng mà đây là cái câu nói mà em nghĩ là em quyết định là em sẽ dừng lại cái mối quan hệ này. Tại vì á, em không thể tin được là một người đàn ông khi mà mình yêu họ mà họ có thể thốt ra được những cái câu nói như vậy. Và nguyên nhân để mà thốt lên cái câu nói như vậy á, thì dù cho nguyên nhân đó là gì đi chăng nữa thì một người đàn ông cũng không thể nào mà nói với lại người yêu của mình như vậy được. Trong lúc mà nóng giận á thì chắc chắn là bạn trai hoặc là bạn gái đều sẽ thốt lên những cái điều đáng tiếc. Đó là cái lý do mà tại sao khi mà mình cãi nhau á, mà mình cãi lớn lên á, bạn nam thường tìm cái cách đó là im lặng, để mà không nói ra những cái câu nói để làm tổn thương bạn gái, hoặc là bạn gái cũng vậy. Nhưng mà tính em á thì rất là nóng. Em thì ví dụ như mà em phát hiện ra một cái chuyện gì đó có thể là lừa dối em, lừa gạt em á, thì em không bao giờ để yên được. Một là em phải làm sáng tỏ ra rồi em sẽ kết thúc, còn hơn là cứ phải chịu đựng. Mình biết như vậy mà mình không nói ra, mình chịu đựng, em không làm được. Thì cái câu chuyện mà dẫn đến bạn nói như vậy á là tại vì cái người bạn trai nè đi nhậu rất là nhiều, ngày nào cũng nhậu ngày này qua ngày khác, rồi chưa kể đó là còn gái gú nữa. Vô tình em phát hiện được là bạn trai của em á đi nói chuyện, có nghĩa là ngày hôm đó đi chơi chung, đi ăn chung, thì cái đi tới quán đó ủng hộ cho cái người chị đó. Thì tối hôm đó xong về hai người lại
giống như kiểu là bạn trai đó không có cho cái người đó biết là đã có bạn gái rồi. Và chỉ biết vô tình là hai người đẩy đưa với nhau, nói chuyện với nhau rồi video với nhau để đến mức như vậy. Và rất là nhiều người khác nữa chứ không phải là một mình cô gái đó không. Thì em đã phát hiện ra rất là nhiều lần. Thì ngày hôm đó em bị trúng gió, em phải ở nhà, không có một cái người nào bên cạnh để mà chăm sóc cho mình hết trơn á. Thì rất là sốc rồi. Thì về nhà bạn mới cãi lộn với nhau. Thì em có những cái lời nói giống như là to tiếng á, tại sao lại như vậy. Rồi nhiều khi mình nóng quá mình không kiềm chế được, sẽ xưng hô là mày tao này nọ các kiểu. Thì lúc đó là em không còn kiềm chế được nữa. Em nghĩ là tại sao mình lại gặp một cái người khốn nạn đến như vậy. Một cái người mà tự nhiên mình cảm giác giống như là lúc đầu thì người ta cua mình, người ta tỏ ra rất là quan tâm yêu thương mình. Nhưng mà khi mà mình đã quen rồi thì mình lại thấy người ta lại trở mặt. Người ta sẽ lộ ra những cái chuyện mà mình không thể nào tin tưởng được. Thì em kiểu như là dồn mình tới cái đường cùng rồi đó. Thật ra sự lúc đó là không còn muốn sống nữa. Cho nên là em quyết định là em xuống bếp, em cầm một con dao lên. Và lúc đó em khóc rất là nhiều luôn. Thì em mới để con dao vô tay của em á. Thì cái bạn đó thì bạn nói cái gì đó, nói rất là nhiều câu xúc phạm. Và em sẽ bịt lỗ tai để em nghe. Nhưng mà khi mà mình nghe, nhưng mà có một cái câu mà em có hở lỗ tai em ra. Thì bạn đó nói là nếu như em muốn chết á thì về nhà em chết, đừng có chết ở đây ám anh. Thì em mới thả cái tay em ra, em nói là anh vừa nói cái gì đó, vừa nói cái gì mình nói như vậy. Thì khi mà nghe xong câu đó thì em nghĩ là mình dành cho cái chết này á, nó không, thật ra thì em không phải là chết đâu, mà em thử là em làm như vậy để coi thử cái người bạn trai này có phải là yêu thương mình thật không. Thì sẽ ngồi lại để nói chuyện với nhau. Đằng này lại đi nói một cái câu mà em nghĩ là xúc phạm rất là nặng luôn á, tổn thương rất là nặng. Thì sau đó là em quyết định chia tay đó. Em thì hiền nhưng mà đừng có làm cho em kiểu điên thú tính lên. Em mà thú tính lên tức là đương nhiên là em sẽ không động chạm đến cái người con gái đấy rồi. Nhưng mà cái miệng lúc đó là mình có thể mình nói ra những cái gọi là những cái ví dụ như chửi tục chửi thề, kiểu lúc mà nguôi rồi cái bắt đầu thấy lúc nãy kiểu nói vậy thì sai quá rồi thôi. Gọi điện cho người yêu, lúc đó người yêu lại không nghe máy nữa. Đấy, xong lúc sau kiểu xin lỗi hoài 1 tháng trời mới chịu tha. Anh trai thấy sao? Anh từng là người cầm dao. Thì lúc đó là anh cũng vậy đó. Bây giờ em muốn sao? Em muốn anh chết không? Anh chết cho em coi vậy đó. Thì bạn gái của trai á mới ôm trai lại. Em lại anh đừng có làm vậy nữa. Em thua anh rồi, anh thắng rồi, anh thắng hết đó, em thua anh hết. Được chưa? Bây giờ anh bỏ dao xuống đi. Thì tự nhiên nghe câu đó nói xong á thì mình vẫn còn giận, nhưng mà nghe thấy nó cũng nó cũng đỡ vấn đề không? Mình vừa bỏ dao xuống á thì bạn gái buông mình ra và nói đúng một câu thôi: anh chết anh giải quyết được gì? Anh vẫn còn có thể tìm được một người khác, không phải là em, để chiều ý của anh hơn. Nhưng mà nếu như mà anh cứ tiếp tục chiều cái ý định của anh như vậy á, anh có thật sự trưởng thành hay không? Và nếu như những cô gái khác đến với anh á chỉ để chiều lòng anh thôi đó, mà không chỉ cho anh cái sai đó, anh thấy vui không? Và một khoảng thời gian sau á, anh vẫn là một thằng trai như vậy, chứ không phải là một người đàn ông muốn xây dựng một cái gia đình hoàn chỉnh với em. Tại vì là trước trong cái mối quan hệ đó thì trai cũng hứa hẹn gì xì đùng mà kiểu như vậy. Vô hình chung cái mình cảm nhận thấy là mình là cái người sai đầu tiên rồi. Tại vì nếu như mà mình làm cái hành động ngu ngốc đó, có phải như là mình thất hứa với lại người mà mình xây dựng một cái gia đình không? Là bạn gái là vợ của mình đó. Cho nên là theo trai thấy đó nha, nếu như trong cái trường hợp của riêng trai thôi đó, tại vì là cái người bạn gái của trai là có thể chỉ cho trai biết được những cái sai của mình và không sợ trai buồn. Có nghĩa là nói bây giờ anh thích làm đúng không, anh làm đi, rồi sau đó là em bật cái video call cho ba má anh coi. Lúc đó ba má anh nghĩ cái gì về anh, có phải anh là một thằng con nít hay không? Tự nhiên cái nói trong đó mình thực sự là mình choàng tỉnh luôn. Và lúc đó là mình chỉ biết là mình quỳ xuống thôi. Mình quỳ xuống trước cái cô gái của mình đó, là mình ôm chân, mình không biết mình sai cái gì rồi. Và thực sự đó chính là những cái gì mà người đàn ông nên phải hiểu cho phụ nữ là như vậy. Nếu như một người phụ nữ mà là giúp cho mình hiểu được những cái giá trị như thế nào là một cuộc sống gia đình, là một người chồng, là một người đàn ông đúng nghĩa. Rồi câu chuyện tiếp theo.
Anh từng dặn lòng vợ anh sau này sẽ là người hạnh phúc nhất. Anh xin lỗi vì đã không làm được cho em. Câu chuyện này là của Quỳnh Chi. Tức là Chi có một cái trải nghiệm mà Chi nghĩ rằng khá là đặc biệt và khác tất cả các bạn ở đây. Đó là Chi đã có cho mình một mối quan hệ mà Chi nghĩ là đặc biệt nhất. Vì lúc đó tụi Chi còn trẻ quá nên không thể nào gọi là sâu sắc nhất được. Nên mà nó đặc biệt nhất bởi vì nó đã đi đến một cái kết mà thường con người ta thường mơ ước cho một mối quan hệ, đó là kết hôn. Thì khi mà kết hôn thì tụi Chi đã trải qua rất là nhiều những cái khó khăn cùng với nhau. Và sau đó một cái kết không được trọn vẹn, tụi Chi không đi tiếp được lâu dài. Và thậm chí là còn tranh cãi rất là lớn vì nhiều vấn đề mâu thuẫn. Nhưng mà sau hết tất cả những cái đoạn gập ghềnh và khó khăn đó thì đến một giai đoạn mà cả hai đã tìm được tiếng nói chung, đã thống nhất được với nhau. Thì tụi Chi có nhắn tin hỏi thăm nhau. Và trong cái lúc nhắn tin hỏi thăm đó thì người bạn cũ của Chi có nói một câu, đó chính là câu này. Và thực ra cái câu này nè, nó khiến cho Chi nhớ hoài là tại vì chỉ có một cái tin nhắn đó thôi mà Chi đọc xong Chi khóc. Có thể trước đó là nói nhiều chuyện buồn hơn nhưng mà Chi không có khóc. Nhưng mà khi Chi đọc câu này Chi khóc bởi vì sao? Tự nhiên tất cả cái bức tranh tình cảm của mình nó tua lại như một đoạn phim chậm vậy đó. Chi nhớ về cái ngày hai đứa mới yêu nhau. Chi nhớ về những cái ngày mà Chi nghĩ sau này các bạn nữ ở đây sẽ trải qua. Đó là những cái ngày mà chuẩn bị cho cái đám cưới của mình á. Lúc đó hạnh phúc lắm, thật sự rất là hạnh phúc. Hai đứa nắm tay nhau và hứa là tụi mình sẽ đi cùng với nhau nha. Biết là sẽ có rất là nhiều khó khăn nhưng mà tụi mình sẽ cùng với nhau, sát cánh với nhau và phải thật là hạnh phúc nha. Tức là từng nhìn vào mắt nhau và nói cái câu đó rất là nhiều. Và nhưng mà cuộc sống với các bạn đó là cái giai đoạn mà tình cảm cái lúc khó khăn á, thì rất là trân trọng. Nhưng mà khi qua cái giai đoạn khó khăn rồi, khi vào cái cuộc nhịp sống bình thường á, thì khi đó mình còn quá trẻ để mình biết được, mình nhắc mình là mình phải mỗi ngày phải nhắc lại cái câu đó để mình giữ cái hạnh phúc của mình. Nhưng mà lúc đó tụi Chi trẻ quá nên là để cho những cái nhịp sống, những cái khó khăn thường tình nó xen vào trong chuyện tình cảm và dẫn đến cái kết không đẹp. Nhưng mà Chi vẫn cảm thấy may mắn. May mắn là sao? Bởi vì hiện tại bây giờ cả Chi và người bạn đó đều đã tìm được hạnh phúc mới rồi. Và tụi Chi đều đang sống rất là tốt. Và Chi nhìn thấy rằng hóa ra trong cuộc sống mình có những cái giai đoạn nó khó khăn như thế, nó bi kịch như thế, nó nghiệt ngã như thế. Nhưng mà thật ra là nó cũng là một cái câu chuyện để khi mình nhìn lại, mình rút kinh nghiệm để người sau mình sẽ yêu một cách đàng hoàng hơn, mình sẽ có một hạnh phúc và mình sẽ biết cách giữ cái hạnh phúc của mình. Nico ngày hôm nay đến với một cái chủ đề có vẻ là khá là hấp dẫn nha. Lúc đầu bắt đầu rất là nhẹ nhàng, những câu chuyện rất là dễ thương. Sau đó đến những cái câu chuyện ở đằng sau thì sẽ để chúng ta rất là nhiều những cái suy nghĩ. Nico thấy như thế nào về cái chuyện là khi yêu nhau thì chúng ta nên nói những cái điều như thế nào để cho cái mối quan hệ của chúng ta được bền vững? Thật ra thì lúc mà yêu nhau ấy, nếu mà hứa hẹn nhiều quá thì cũng không tốt. Mà đàn ông nữa thì hứa ít làm nhiều. Mình muốn cái gì thì mình cứ làm. Xong rồi nếu mà cảm thấy là làm không được nữa ấy, thì lúc đó mình mới nên ngồi tâm sự lại với người yêu của mình là anh muốn như này nhưng mà rất tiếc là nó không thể nào nó thành được. Thực ra ngày hôm nay thì đây là một cái chủ đề nó khá là khó, bởi vì những cái điều chúng ta nói ra thường là những cái điều mà chúng ta đã từng trải qua trong cuộc sống và nó hình thành từ tính cách của chúng ta. Vậy thì lời nói nó còn mang những cái sức nặng và những cái sức sát thương còn lớn hơn cả là chữ viết nữa. Cho nên rằng đặc biệt là đối với người mình yêu, nếu yêu họ thật lòng thì khi nóng giận cũng hãy nghĩ lại một chút về những cái câu chuyện đẹp của mình đã từng có trước đó. Còn nếu như cảm thấy không đi tiếp được thì cũng hãy chúc phúc cho nhau, chứ đừng cố gắng, đừng nói ra những cái điều làm nhói lòng nhau. Dĩ nhiên điều này không dễ, nhưng mà chúng ta hãy cố gắng. Bởi vì chúng ta cứ nghĩ về những cái điều tốt, chúng ta nghĩ về những cái điều đẹp và chúng ta nghĩ rằng chúng ta sẽ cố gắng được vì mối tình đó, thì chắc chắn rằng là mối tình đó nó sẽ không có tan vỡ và sẽ không có những cái lúc trắc trở như thế. Một nữa sẽ được cảm ơn các khách mời nữ rất là nhiều. Cảm ơn Nico và khách mời nam. Và các bạn thân mến, chúng ta sẽ cùng gặp lại nhau vào lúc 22h30 chương trình hàng tuần trên kênh HTV7 các bạn nhé. Và các bạn nếu như bỏ lỡ bất kỳ số nào cũng có thể xem lại thông qua kênh YouTube của chúng tôi là MCV Media cũng như là cổng thông tin Love TV. Chúc các bạn luôn có những tình yêu thật đẹp. Xin chào và hẹn gặp lại ạ.